Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Bạn trai thân hình hùng tráng, cực kỳ tự tin, mỗi ngày kiếm phần thưởng bằng cách đánh tôi. Một hôm hắn đột nhiên kéo tôi vào núi sâu, nói gần đây có gấu mặt người rất hot, nếu tôi có thể đánh chết con gấu đó, chắc chắn sẽ giàu to. Tôi sợ muốn chết, cầu xin anh ta đừng đi nữa, bởi vì tôi là con gấu mặt người duy nhất trong gia đình, không ăn thịt người. Nếu anh ta thực sự chạm vào nhà tôi, anh ta chết chắc. Hơn nữa nói thật thì, cường độ mà anh ta đánh tôi mỗi lần không khác gì đang củ tôi cả. Bạn trai tôi là streamer, nhưng nội dung livestream của anh ấy có chút đặc biệt, cho nên chỉ livestream trên mạng bên ngoài. Hôm nay bạn trai lại trói tôi lại, lại dựng giá đỡ chụp ảnh và chia ống kính vào tôi. Tôi cầu xin anh ấy đừng làm vậy, nhưng bạn trai không nghe, hắn túm tóc tôi và trực tiếp tát tôi một cái. Bạn trai là một huấn luyện viên đấm bốc, sức lực của hắn rất lớn. Mặt trái của tôi nhanh chóng đỏ lên, hai dòng máu mùi ấm áp chảy ra, nó chảy xuống mũi tôi. Các anh em, hôm nay mọi người muốn xem tôi đánh bạn gái của tôi như thế nào, miễn là phần thưởng đủ. Yêu cầu tùy anh em đề nghị, bạn trai để chứng minh tính xác thực, còn dẫm mạnh lên bụng tôi hét lên một tiếng, vẻ mặt đau đớn. Số lượng người xem livestream tăng vọt, bay qua rất nhiều khe cắm màn hình bình luận. Chu Phong làm thật à? Lập tức theo dõi thôi, Chu Phong thật ngầu. Tôi thích nhất là nhìn phụ nữ xinh đẹp bị đánh đập. Ai bảo họ bình thường coi thường lão tử. Chu Phong tôi muốn xem cổ và lưng của cô ấy bị véo. Bạn nhéo càng lâu, tôi càng cho bạn nhiều quà. Bạn trai nhìn thấy màn hình bình luận này, đôi mắt phấn khích mở to. Anh ta lập tức bóp cổ tôi. Chân tôi cứ căng ra, tôi vùng vẫy những bàn tay của bạn trai tôi càng ngày càng cứng hơn. Mặt tôi đỏ bừng, hơi thở cũng trở nên khó khăn hơn, ngay khi tôi nghĩ mình sắp chết. Bạn trai mới buông tay ra thế nào? Tôi suýt giết bạn gái tôi rồi đấy. Cảm ơn Trạch Lâm với chiếc xe Faji nhé. Một chiếc Faji ảo trong phòng livestream, giá trị hơn 10.000 nhân dân tệ. Bạn trai rất phấn khích. Tiếp theo, anh ấy làm theo yêu cầu của cư dân mạng, dùng tất cả các loại tra tấn tôi. Một tiếng sau, tôi nằm chết trên mặt đất với đủ loại vết thương, bỏng với tàn thuốc, cũng có vết thương do rào cắt, thậm chí có kẻ biến thái bảo anh ta rắc muối lên vết thương của tôi. Bạn trai cuối cùng cũng đều làm theo. Đột nhiên bạn trai cau mày, đọc ra một trong những màn hình bình luận. Chủ phòng cậu vẫn chơi trò cũ đó, có chút hơi nhàm chán rồi. Anh Tiểu Vương nhà bên đã đi sâu vào núi tìm gấu mặt người giết rồi, cậu còn ở đây đánh phụ nữ à? Biểu cảm trên khuôn mặt bạn trai không tốt lắm. Chủ phòng nhà bên Tiểu Vương ca luôn là đối thủ của bạn trai tôi. Bạn trai livestream đánh tôi, Tiểu Vương ca sẽ livestream dạy mọi người cách giúp nữ giới tự giải thoát. Nhiệt độ giữa hai người livestream là như nhau, thường xuyên PK. Gần đây nhiệt độ của Tiểu Vương ca còn cao hơn bạn trai tôi, anh ấy đã thu dọn thiết bị lên. Cô nương sơn rồi, tôi cũng nghe nói, gần đây có người nhìn thấy dấu vết hoạt động của gấu mặt người. Gấu mặt người là cái quái gì vậy? Gần đây hình như nhiệt độ rất cao. Trời ơi, người anh em cậu vừa dùng mạng đấy à? Ai cũng biết mà cậu còn không biết đến gấu mặt người á? Thứ đó gần đây đã được đồn đại rất nhiều. Nghe nói là một loại gấu đen mặc da người, cực kỳ hung ác, thích lột da người, mặc vào, bình thường nhìn cũng không khác gì người bình thường. Chỉ là trên người chúng, có một mùi hôi không thể che giấu được, cho nên mỗi ngày đều phải xịt nước hoa rất mạnh. Chủ phòng không phải trước đây bạn nói bạn gái của bạn mỗi ngày đều phải dùng nước hoa sao? Có khi cô ta là một con gấu mặt người đó. Người này nói đùa một câu, mà tôi hiện lên một chút chột dạ. Bạn trai tôi cười ha ha, hắn đá tôi một cái. Cô ta mà là gấu mặt người sao? Có con gấu mặt người nào mà hèn nhát như vậy không? Tôi cúi đầu xuống một chút không nói chuyện. Bạn trai rất để tâm đến việc Tiểu Vương ca có nhiệt độ hơn anh ta. Chuyện nhiệt độ cao này, hắn đảo mắt. Nếu như Tiểu Vương ca loại giá đỗ này đã đi bắt gấu mặt người, vậy thì chắc chắn tôi cũng phải đi rồi. Bạn trai tôi cho cộng đồng mạng xem gân cánh tay của mình. Chỉ có cơ bắp này của tôi mới có thể bắt được gấu mặt người thôi. Vương ca loại rau mầm đậu này cũng đi bắt gấu mặt người rồi. Vậy thì chắc chắn tôi cũng phải đi. Tôi cắn môi dưới. Bạn trai tôi quá tự tin rồi. Gấu mặt người căn bản không giống loại mà anh ta tưởng tượng. Nghĩ đến da người trong căn nhà ở quê tôi không kìm được mà run rẩy một cái. Tôi cầu xin bạn trai đừng đi. Nhưng đổi lại chính là một cái tát trên mặt. Cô coi thường lão tử à? Bạn trai đã quyết định sẽ tiến hành PK với Tiểu Vương ca. Anh ta đã kết nối với anh Vương ngay tại chỗ. Sau khi kết nối, tôi thấy Tiểu Vương ca đã ở cô nương sơn rồi. Hắn sống trong lều, bên ngoài tối đen như mực. Ê Dô, đây không phải là anh Lục Quân của chúng ta sao? Sao hôm nay lại muốn kết nối với tôi thế này? Không đánh bạn gái anh nữa sao? Tiểu Vương ca đó như đang trêu chọc, khuôn mặt tươi cười xuất hiện trong camera. Bạn trai tôi không để ý đến sự khiêu khích của anh ta. Biểu thị cũng phải đến cô nương sơn để bắt gấu mặt người. Tiểu Vương ca thấy bạn trai tôi cũng muốn đến đây tranh nhiệt độ, sắc mặt không được tốt lắm, nhưng hắn lại nghĩ đến cái gì đó, mấy lông mày nhướng lên, hoan nghênh anh Lục Quân của chúng ta đến. Nhưng con gấu mặt người này, tôi thấy anh không giết được đâu. Tiểu Vương ca chỉ đề cập đến tất cả các loại vũ khí và thiết bị trong lều của anh ta. Tôi mang theo rất nhiều thứ tốt đến đây. Bạn trai tôi hừ lạnh nói, tôi không cần những thứ đó. Hắn đang vung nắm đấm của mình, sẽ không dựa vào những vũ khí vô dụng đó đâu. Hai người lại bắt đầu cãi nhau. Tôi nghĩ họ cho rằng gấu mặt người rất yếu ớt, vô dụng. Phải biết rằng gia đình tôi rất đáng sợ. Nhưng vũ khí thông thường này, ngay cả lông của họ cũng chưa đụng đến được. Khi nghĩ đến việc gia đình mình ngược đãi người khác, toàn thân tôi run rẩy. Vẫn luôn nói, bạn trai đánh tôi không khác gì của tôi cả. Nhưng tôi biết, hắn thích nhìn tôi hét lên đau đớn. Gấu mặt người bị thương một chút, vậy cũng giống như con người ta gãi gãi vài lần, nó sẽ sớm được khôi phục.
Hơn nữa, làn da này trên người tôi cũng không phải là của tôi. Đột nhiên phòng livestream của Tiểu Vương ca có nhiều màn hình bình luận điên cuồng. Trời ơi, Tiểu Vương ca, hình như có người đứng ngoài lều của anh kìa. Nụ cười trên khuôn mặt Vương ca biến mất. Quay đầu nhìn, lều làm mờ bóng người ngoài. Bóng người đó rất cao, rất dài. Tiểu Vương ca lập tức giơ súng lên. Anh ta tự cổ vũ mình. Các anh em, chẳng lẽ ngày đầu tiên đến đã thấy gấu mặt người xuất hiện liền sao? Khoảnh khắc tiếp theo, lều bị kéo ra từ bên ngoài. Một bàn tay dài mảnh khảnh đưa vào. Móng tay rất dài và sơn màu đỏ tươi. Một khuôn mặt phụ nữ rất đẹp xuất hiện trong ống kính. Khoảnh khắc nhìn thấy khuôn mặt này, cả người tôi đều không ổn rồi. Đây là mẹ tôi. Làn da này của mẹ tôi vừa mới đổi không lâu. Là một người phụ nữ khá nổi tiếng hơn 30 tuổi. Mẹ tôi đang cười, ánh mắt rơi vào súng của Tiểu Vương ca. Anh cũng tới đây để bắt gấu mặt người sao? Tiểu Vương ca thấy giống một người phụ nữ xinh đẹp hơn, bèn buông lòng cảnh giác. Sao vậy? Chẳng lẽ cô cũng vậy sao? Mẹ tôi lắc đầu, nhà tôi ở trên núi. Bà ấy còn đưa cái lồng bên hông mình ra trước. Tôi vừa hái xong nấm, thấy đèn sáng ở đây, liền nghĩ có phải lại có người đến bắt gấu mặt người không? Gấu mặt người là một thứ rất kỳ lạ. Anh nên cẩn thận hơn, mẹ tôi tốt bụng nhắc nhở. Màn hình bình luận đều khen ngợi vẻ đẹp của mẹ tôi. Còn nói trong núi sâu này, còn có một người phụ nữ đẹp như vậy. Một số ít người nghi ngờ mẹ tôi có phải là gấu mặt người hay không. Nhìn thấy khuôn mặt của mẹ tôi bị mắc kẹt trong những ký ức tồi tệ. Mẹ tôi rất yêu tôi, đó là loại tình yêu gần như bệnh hoạn. Từ nhỏ tôi không có bạn bè, không dễ dàng gì mới kết giao được với một người. Tôi vui mừng mời cô ấy đến nhà chúng tôi chơi. Tôi không ngờ cô ấy lại giả làm bạn tôi. Cô ấy nói tôi là quái vật, trên người luôn có mùi hôi, là một con ma nghèo khổ sống trên núi. Cô gái còn cố tình dùng dao nhỏ cắt mặt tôi. Mẹ tôi không nói gì cả, còn để cô gái đi. Nhưng ngày hôm sau trong nhà có thêm 4 tấm da, là của cô gái đó và gia đình cô ấy. Mẹ tôi chạm vào đầu tôi, ôn ôn nhu nhu nói, tiểu bối không phải thích con bé đó sao? Mẹ đã đưa cả gia đình con bé về cho con rồi đây. Lần này con bé ấy sẽ không làm tổn thương con nữa. Khi còn trẻ, tôi đã suy sụp. Tôi luôn muốn có một người bạn sống, thay vì một tấm da người không biết nói. Có lẽ là khuôn mặt xinh đẹp và giọng nói dịu dàng của mẹ tôi đã khiến Tiểu Vương ca mất hết hoàn toàn phòng bị. Mẹ tôi thậm chí còn mời Tiểu Vương ca đến nhà chơi vào ngày mai. Tiểu Vương ca bị mẹ tôi mê hoặc đến ngất xỉu, đồng ý ngay tại chỗ. Ánh mắt của mẹ vô tình xuyên qua ống kính, giống như có thể nhìn thấy tôi qua ống kính. Tôi không thể không dùng mình. Trong màn hình bình luận đầy đủ các loại người rác rưởi xấu xa. Người phụ nữ trong núi sâu chắc chắn là thiếu đàn ông. Tất nhiên, cũng có một số cảnh báo tỉnh táo cảnh báo Tiểu Vương ca. Đừng đi, đây có thể là gấu mặt người. Bạn trai tôi nhìn thấy mẹ tôi, mắt đã phát sáng lên rồi. Anh ấy tắt livestream, bảo tôi thu dọn hành lý đi Cô Nương Sơn. Bạn trai cẩn thận xử lý vết thương cho tôi. Dáng vẻ dịu dàng này, giống như anh ấy và người livestream khi nãy không phải là cùng một người vậy. Tiểu bối, em biết anh không cố ý đánh em mà. Tất cả đều là vì hiệu ứng livestream trước ống kính. Anh đã nói đợi đến khi kiếm đủ tiền, sẽ mua nhà cho em. Chúng ta sẽ kết hôn. Bạn trai hôn lên trán tôi. Lần này đi bắt gấu mặt người, anh nhất định sẽ kiếm được nhiều tiền. Sau này anh sẽ không làm chuyện này nữa, cũng không bao giờ để tiểu bối của anh phải chịu khổ. Tôi van xin nắm lấy tay anh ta. Không thể không đi Cô Nương Sơn sao? Gấu mặt người có thể không giống như anh nghĩ đâu. Chúng đáng sợ và tàn nhẫn hơn anh tưởng gấp trăm lần. Thấy tôi nghiêm túc, bạn trai cười. Sao em nói giống như kiểu em đã từng thấy qua vậy? Còn nữa, gấu mặt người không nhất định là tồn tại. Làm gì có con gấu nào mặc da người chứ? Nghe là biết lừa đảo rồi. Anh chỉ đi livestream để tăng nhiệt độ thôi, không thể thua tên Tiểu Vương ca kia được. Bạn trai đã quyết định đi Cô Nương Sơn rồi. Tôi cúi mắt xuống không nói chuyện nữa. Buổi tối tôi có một giấc mơ. Tôi mơ thấy anh trai. Anh trai tôi là lý do quan trọng nhất mà tôi chạy trốn khỏi nhà. Tôi cực kỳ sợ anh ấy. Trong giấc mơ anh ấy dùng móng vuốt sắc nhọn của mình để cắt đứt đầu người. Tôi bịt tai lại không dám nghe tiếng hét đó. Anh trai tôi đến trước mặt tôi. Khuôn mặt dính đầy máu kia có vẻ đặc biệt ớn lạnh. Anh ấy đưa tay dài và thẳng đứng so môi tôi. Khi anh đến đón em từ trường, thấy em với một chàng trai. Nói cười nói rất lâu. Tiểu bối, anh chưa bao giờ thấy em cười vui như vậy. Thứ lỗi cho anh chỉ là ghen tị với hắn thôi, cho nên mới không nhịn được mà giết hắn. Một cơn dùng mình ớn lạnh truyền tới, tôi bật khóc và tỉnh dậy. Bạn trai hỏi tôi, sao vậy? Tôi ủy khuất nói, bản thân mơ thấy một con gấu mặt người đáng sợ. Bạn trai cười, ngốc quá, em không tin vào khả năng của anh sao? Nếu thật sự gặp phải, lão tử sẽ gói chúng lại đưa cho em. Tôi thút thít, không nói thêm gì nữa. Sáng sớm ngày hôm sau, bạn trai tôi vui vẻ chở tôi lên Cô Nương Sơn. Tôi mới biết, hóa ra lần này đến núi Cô Nương, chủ phòng bắt gấu mặt người không chỉ có một người. Thống trị đặc sách hot hàng năm, Từ Sung chuyên về bắt nạt những cô gái trưởng thành. Bạch Thủy Thủy cũng dựa vào việc bắt nạt bạn học để thu hút nhiệt độ, và Tô Tiểu Bắc thích ngược đãi động vật. Ba người này hôm nay cũng lên núi tìm gấu mặt người. Tiểu bối nghe này, đây là cơ hội để chúng ta kiếm được nhiều tiền, cho nên chúng ta nhất định phải đuổi theo bọn họ, tìm thấy gấu mặt người trước. Nghe nói gấu mặt người thích ăn con gái thịt mềm nhất. Đến lúc đó em sẽ chủ động ra ngoài làm mồi nhử. Đừng sợ, anh sẽ bảo vệ em. Bạn trai tôi cứ liên tục nói, thì thầm nhỏ giọng. Gấu mặt người cũng không nhất định thích ăn thịt mềm của các cô gái, có lẽ nó thích nhất là ăn cơ bắp của đàn ông. Sắc mặt bạn trai có chút không vui. Sao em biết? Em cũng đâu phải là gấu mặt người, cứ làm như anh nói đi, con mồi để em làm. Hắn không cho phép tôi từ chối. Tôi nghịch ngón tay không nói chuyện nữa. Xe càng chạy về phía trước,
xung quanh càng có ít người. Rõ ràng bây giờ là giữa hè, nhưng nhiệt độ ở đây rõ ràng là thấp hơn nhiều so với trong thành phố. Một cơn gió lạnh thổi qua cửa sổ, ngay cả bạn trai cũng không nhịn được run rẩy một chút. Lại lái hơn nửa tiếng nữa, chúng tôi đến chân núi Cô Nương. Ở đây sớm đã có rất nhiều chiếc xe khác rồi. Mấy người đứng bên xe đang nói chuyện. Tôi nhận ra họ ngay lập tức, thân hình đẹp nhất, trông đẹp nhất chính là cao thủ Từ Sung. Mặc đồng phục kê kê. Ngoại hình trong sáng là chị Đại Bạch Thúy Thúy. Đeo kính, một mặt hiền lành, là Tô Tiểu Bắc thích ngược đãi chó mèo. Đây không phải là anh Lục Quân và chị dâu chúng ta sao? Bạch Thúy Thúy nhiệt tình chào hỏi chúng tôi. Lục Quân cậu cũng đến cọ nhiệt bằng gấu mặt người sao? Tiểu Từ Ca mỉm cười nói. Bạn trai tôi vẻ mặt chính nghĩa nói, gấu mặt người là một thứ xấu xa, phải bị tiêu diệt. Trong mắt Tô Tiểu Bắc lóe lên một tia sáng. Cô ta liếm môi, cũng không biết gấu mặt người khi bị mổ ra sẽ trông như thế nào nhỉ? Tôi đã xem video của Tô Tiểu Bắc rồi, cô ta thường xuyên mổ bụng chó mèo trên livestream. Với bản năng của động vật, tôi vô cùng sợ hãi Tô Tiểu Bắc. Tôi lùi lại phía sau bạn trai, ánh mắt của Tô Tiểu Bắc chậm rãi lướt qua người tôi. Đột nhiên Tô Tiểu Bắc lộ ra nụ cười kỳ quái. Anh Lục Quân, tôi muốn thương lượng vài chuyện với anh. Bạn trai tôi đi qua, mấy người bọn họ quay lưng về phía tôi, dường như đang thương lượng cái gì đó. Tôi có một cảm giác tồi tệ. Bạn trai thỉnh thoảng quay đầu lại nhìn tôi, thể hiện nụ cười không tốt cho lắm. Tôi vô thức quay đầu lại và muốn lái xe rời đi, nhưng bạn trai đã nhanh chóng tay nắm lấy tay tôi. Anh ta nói với tôi nửa cầu xin nửa đe dọa. Tiểu bối, anh nhất định sẽ bảo vệ em. Những người khác cũng chặn đường không cho tôi đi. Trái tim tôi chìm xuống. Bởi vì đường lên núi Cô Nương không thể lái xe, nên chúng tôi phải đi bộ lên đó. Đường núi gập ghềnh, mọi người mang hành lý, ngay cả bạn trai tôi cũng thở hổn hển. Càng không cần nói đến những kẻ bỏ bê việc tập thể dục. Chỉ có mình tôi mặt không đổi sắc, ngay cả mồ hôi cũng rất ít đổ ra. Bạn trai và những người khác có chút ngạc nhiên nhìn tôi. Tô Tiểu Bắc hơi thở hụt hơi, lau mồ hôi trên trán. Sao nhìn cô lại không mệt mỏi chút nào vậy? Tất nhiên là tôi không mệt rồi. Hơn nữa sức mạnh của gấu đen và con người, nó không ở cùng một mức độ. Bạch Thúy Thúy nhìn quanh một lượt, cô ta vừa nói, nóng quá, vừa kéo cổ áo xuống, cố tình lộ khung cảnh trước ngực. Bạn trai tôi mắt nhìn không rời. Hắn từng nói tôi cái gì cũng tốt, chỉ là thân hình hơi bình thường một chút. Tôi có chút ủy khuất, tôi cũng không có cách nào mà. Ai bảo tôi mặc lớp da này? Quà chủ nhân cũ chính là anh trai tôi tìm cho tôi. Đó là món quà khi tôi thành người lớn. Gia đình tôi tìm cho tôi tổng cộng 10 tấm da để tôi chọn. Tôi rất khó chịu, bởi vì 10 cái này rõ ràng là người còn sống. Tôi chưa từng giết ai, tôi thà là một con gấu đen bình thường. Nhưng anh trai không chịu, hắn bắt tôi phải chọn một tấm da. Vì vậy, tôi đã chọn tấm da hiện tại. Tôi còn nhớ anh trai tôi nói, anh sợ trong lòng em có gánh nặng. Vì vậy, số tiền mà cô ta lừa được, tất cả trả lại cho người già rồi. Anh đã bán hết nội tạng của cô ta, đổi lấy tiền. Anh trai cẩn thận lấy búp bê nhỏ trong lòng ra. Tiểu bối, em có thích không? Anh thấy rất nhiều cô gái loài người đều thích thứ này. Anh Lục Quân à, tôi mệt quá, hay là anh cõng tôi đi? Bạch Thúy Thúy giáng người lên bên cạnh bạn trai tôi làm nũng. Bạn trai hơi khó xử nhìn tôi một cái, nhưng tôi vẫn còn mang đồ trên người. Chị dâu xuất thân từ nông thôn, em là cô gái thành phố, đương nhiên không thể so sánh với sức mạnh của chị dâu. Chỉ bằng anh đưa đồ cho chị dâu, chị ấy sức khỏe mạnh như vậy. Tôi rất ít khi nói với bạn trai. Bạn trai tôi bị Bạch Thúy Thúy quyến rũ đến choáng váng. Anh ấy thực sự đã đưa hết đồ cho tôi. Tiểu bối, vậy em chịu cực một chút nhé. Sức lực của Thúy Thúy thực sự rất yếu. Bạch Thúy Thúy lộ ra một nụ cười đắc ý với tôi. Tôi nhìn chằm chằm vào họ mà không nói một lời. Nhưng thứ này không là gì đối với tôi. Tôi yên lặng mang đồ trên lưng đi về phía trước. Càng đi lên, nhiệt độ càng thấp. Tiếng chim hót cùng tiếng côn trùng ríu rít dường như đã biến mất. Hơi thở của mọi người đều biến thành khói trắng. Từ Sung thở hổn hển nói, trên núi này thật có chút kỳ lạ, sao lại lạnh thế này? Bạn trai cõng Bạch Thúy Thúy càng đi càng thêm vất vả, toàn bộ ngực của cô ta đè lên lưng bạn trai. Nhìn vẻ mặt của bạn trai có vẻ thích thú. Hắn và Bạch Thúy Thúy nói chuyện cười vui vẻ, hoàn toàn không nghĩ đến phía sau. Tôi đang mang hành lý của họ, đi thêm một lúc nữa, sương mù trên núi ngày càng dày đặc, mọi người chỉ có thể nhìn thấy sự mờ nhạt của nhau. Ngoại trừ tôi, sương mù này không ảnh hưởng gì đến thị lực của tôi cả. Đột nhiên tôi nghe thấy Tô Tiểu Bắc hét lên anh. Ai chạm vào cổ tôi? Tô Tiểu Bắc thần kinh căng lên, nhìn sang trái phải, biểu tình trên mặt có chút sợ hãi. Tiểu Bắc, cô đang nói gì vậy? Tôi còn không thể nhìn thấy cô đang ở đâu. Bạn trai tôi cũng nói, Thúy Thúy và tôi cũng đâu chạm vào cô, nhưng tôi vừa cảm thấy rõ ràng có một người có móng tay sắc nhọn chạm vào cổ tôi. Tôi lặng lẽ nhìn họ, cô gái này. Quái vật trên núi Cô Nương không phải ám chỉ chúng tôi. Có tiếng thì thầm trong sương mù. Giống như có rất nhiều thứ, bắt chước con người với giọng điệu kỳ lạ. Tiểu chủ nhân đã trở lại rồi, có rất nhiều thứ có hình dạng kỳ lạ trong sương mù, đang bao vây chúng tôi từ mọi hướng. Nhưng họ không thể nhìn thấy hay nghe thấy. Những sinh vật trông đáng sợ đó, chính xác là đang xoay quanh tôi. Tiểu chủ nhân, ngươi sờ sờ tôi đi. Tôi do dự một lúc, cuối cùng cũng đưa tay chạm vào đầu chúng. Tiểu chủ nhân sờ ta rồi. Ta là con quái vật hạnh phúc nhất thế giới, ngày càng có nhiều quái vật vàng vây quanh tôi. Từ Sung run rẩy nói, sao có thể nhiều như vậy? Bạn trai mang trên người cũng chỉ là một cái áo tay ngắn mỏng mùa hè thôi. Và bây giờ, vì hầu hết các ngọn núi, quái vật đang tụ tập xung quanh chúng tôi, nên nhiệt độ giảm xuống chỉ còn một chữ số. Tô Tiểu Bắc mở livestream. Môi trường kỳ lạ này vừa vặn có thể mang lại nhiệt độ cho livestream của họ, nhưng cô ta nhanh chóng hối hận, bởi vì sau khi mở chế độ chụp,
Tô Tiểu Bắc nhìn thấy rất nhiều trong ống kính, khuôn mặt trắng bệch, nhưng khuôn mặt này tụ tập xung quanh cô ta, đang nhìn cô ấy. Tôi nghe thấy Tô Tiểu Bắc phát ra một tiếng hét chói tai. Bạn trai và những người khác cũng bị dọa đến giật mình. Tiểu Bắc, cô sao thế? Sắc mặt Tô Tiểu Bắc không có màu máu. Cô ta đã sớm mất đi sự hưng phấn khi mới đến. Ở đây có quái vật, tôi không muốn tiếp tục đi vào, tôi muốn quay lại. Tô Tiểu Bắc vội vàng tắt livestream, sắc mặt khó coi đang chuẩn bị chạy về hướng vừa vào, nhưng đã muộn rồi, tôi nói trong lòng. Từ lúc họ lên núi thì họ đã không thể ra được nữa rồi. Mọi người đều phải ở lại đây, tôi rõ ràng đã khuyên rồi, nhưng họ không nghe. Bạn trai cũng không ngăn cản Tô Tiểu Bắc, bởi vì thiếu một người livestream thì anh ấy càng nhận được nhiều lưu lượng truy cập hơn. Bạn trai cười nhạo, cô ta nhát gan quá đi, trước đây khi ngược đãi mèo con, sao không sợ mèo báo thù đi? Như thường lệ, hai người chắc chắn sẽ cãi nhau, nhưng bộ dạng hiện tại của Tô Tiểu Bắc lại giống như gặp ma vậy. Cô ta đột nhiên dừng bước, các người không nghe thấy giọng nói của tôi sao? Tô Tiểu Bắc lo lắng nói. Tôi lặng lẽ nhìn cô ta. Quái vật ở đây, có thể nắm bắt được nỗi sợ hãi nhỏ nhất trong lòng con người. Tô Tiểu Bắc ở sâu trong lòng cũng từng sợ động vật bị cô ta ngược đãi sẽ tìm đến mình báo thù. Hơn nữa ngay cả nỗi sợ hãi này, bản thân cô ta cũng không biết, lại bị những linh hồn này biết được. Bạch Thúy Thúy từ trên lưng bạn trai tôi đi xuống, không kiên nhẫn nói, mèo, ở đâu có mèo? Tiểu tử ca không chút thương xót cười nhạo Tô Tiểu Bắc, không đến mức đó chứ, gan của cô nhỏ như vậy mà còn dám đến bắt cấu mặt người. Tô Tiểu Bắc lại hoàn toàn không để ý đến tiểu tử ca, mắt cô ta mở to, sao lại không nghe thấy chứ? Rõ ràng có nhiều tiếng mèo kêu như vậy. Meo meo miệng của Tô Tiểu Bắc, bắt chước giọng mèo kêu kỳ lạ và sắc bén. Những người ở đây đều dùng mình ớn lạnh. Bạn trai tôi nổi giận trước, hắn vung nắm đấm, nói với Tô Tiểu Bắc, đừng ép tôi đánh cô, cố ý làm người ta sợ phải không? Tô Tiểu Bắc không nói gì, sau khi cô ta kêu ra một tiếng hét lớn, liền chạy trốn và biến mất khỏi tầm nhìn của chúng tôi. Không ai quan tâm đến việc Tiểu Bắc trốn chạy, có thể đến đây đều là những nhân vật tàn nhẫn. Tô Tiểu Bắc cho dù là mất mạng ở núi cô nương, cũng không ai quan tâm, thứ họ quan tâm chỉ có nhiệt độ livestream của mình mà thôi. Sau khi Tô Tiểu Bắc đi, sương mù bao quanh chúng tôi, cuối cùng cũng tiêu tan một phần. Bạn trai và những người khác lúc này cũng bắt đầu livestream, nhưng không ngờ trong livestream lại bị tin tức mới điên cuồng bình luận vào. Câu nói nhiều nhất là sự mất tích của Tiểu Vương ca. Sắc mặt của bạn trai cuối cùng cũng thay đổi. Trong màn hình bình luận nói, Tiểu Vương ca sáng sớm đã nói muốn đi tới nhà cô gái hôm qua, làm khách, hắn còn muốn livestream cho mọi người xem một chút cách anh ta thể hiện sức mạnh của đàn ông. Nhưng hình ảnh livestream ở Tiểu Vương ca vào nhà cô gái kia đã bị gián đoạn. Ống kính cuối cùng có một bàn tay dài sơn móng tay màu đỏ phủ trên ống kính. Sắc mặt của Bạch Thúy Thúy có chút không tốt lắm. Tiểu Vương ca, ca đó chẳng lẽ thật sự gặp phải gấu mặt người rồi đấy chứ? Giọng cô ấy hơi run. Có lẽ trước khi cô ta đến, chưa bao giờ thực sự tin vào sự tồn tại của gấu mặt người. Ánh mắt của bạn trai rơi vào tôi. Nếu người phụ nữ đó thực sự là một con gấu mặt người, chúng ta sẽ bắt nó lột ra, lấy mật gấu. Từ Sung cười theo, hắn nhìn tôi với ánh mắt không hay cho lắm. Ở đây không phải có con một sống sao? Tôi muốn chạy, nhưng bạn trai tôi đã ngăn tôi chạy, đạp lên lưng tôi thút thít ngã xuống đất. Bạn trai lại bắt đầu nói chuyện với tôi. Anh ấy nói sau khi livestream lần này xong sẽ kết hôn với tôi. Tiểu bối, anh biết em rất yêu anh. Lần này vì anh, em hãy kiên nhẫn một chút nhé. Anh sẽ không để chuyện gì xảy ra với em đâu. Lời hứa chân thành của bạn trai làm khán giả đến phòng livestream ngày càng nhiều. Họ đều muốn nhìn thấy gấu mặt người bị bắt, bị lộn ra, lấy mật gấu. Biểu cảm của bạn trai và những người khác cũng vì phần thưởng cao trở nên rất kích động. Bạch Thúy Thúy nhẹ nhàng nói, bọn họ nói gấu mặt người rất xảo quyệt, sẽ không dễ dàng xuất hiện như vậy đâu, nhưng mùi máu có thể hấp dẫn chúng. Ánh mắt tràn đầy mùi vị tàn nhẫn nhìn tôi.